Bí mật động trời, Đàm Vĩnh Hưng chính thức gục ngã trước áp lực từ tỷ phú Gerard Williams. Các bạn thân mến, vào tối ngày 13 tháng 12 trong một buổi livestream đầy xúc cảm, một người phụ nữ mạnh mẽ, người được coi là hậu phương vững chắc của nam ca sĩ nổi tiếng, đã không kìm nổi cảm xúc và bật khóc khi chia sẻ về tình trạng hiện tại của anh. Theo lời chị, anh đang trải qua một giai đoạn kiệt quệ đến tột cùng, không chỉ về thể chất mà còn về tinh thần. Chị tâm sự rằng anh mệt mỏi đến mức không còn sức để ăn uống, không thể chống đỡ nổi trước những đợt sóng chỉ trích không ngừng từ dư luận. Câu chuyện nghe thật xót xa nhưng cũng khiến người ta phải suy ngẫm. Phải chăng đây chính là hậu quả của những sai lầm từ những lựa chọn ban đầu? Có lẽ anh chỉ mong muốn tìm kiếm một chút công bằng, khao khát bù đắp cho những mất mát trong cuộc sống riêng tư. Nhưng thay vì nhận được sự đồng cảm, những gì anh nhận lại chỉ là sự quay lưng của công chúng, những người đã từng yêu mến anh một thời. Một lá đơn kiện tưởng chừng sẽ là đòn quyết định để anh tìm lại công lý, nhưng cuối cùng chỉ khiến anh lún sâu vào sự cô lập và chỉ trích. Không những thế, anh còn mất những thứ quý giá khác, niềm tin của khán giả và cả sự ủng hộ từ những người từng ở bên anh. Lúc này câu hỏi đặt ra không chỉ là liệu anh có thể đứng dậy được không, mà còn là liệu công chúng có sẵn lòng cho anh cơ hội để làm lại từ đầu. Trong video hôm nay, chúng tôi sẽ cùng quý vị dõi theo hành trình đầy sóng gió của một nghệ sĩ từng được tung hô là ông Hoàng ở trong làng giải trí. Chúng ta sẽ nhìn lại những bước đi của anh, những quyết định sai lầm đã khiến anh đánh mất ánh hào quang, cùng những nỗ lực âm thầm đang diễn ra để anh có thể tìm lại chính mình. Đừng vội rời đi vì câu chuyện hôm nay không chỉ là bài học về những sai lầm, mà còn là lời nhắc nhở về giá trị của sự chân thành và khiêm tốn. Hãy ở lại cùng chúng tôi để theo dõi liệu hành trình này sẽ đưa anh đến đâu. Bạn sẽ thật sự bất ngờ với những điều chúng tôi sắp tiết lộ. Câu chuyện bắt đầu từ một đoạn tin ngắn về vụ kiện khi nó nhanh chóng lan truyền trên các trang tin tức và mạng xã hội. Ban đầu mọi người chỉ biết rằng một nghệ sĩ nổi tiếng đã đệ đơn kiện gia đình tỷ phú Williams yêu cầu bồi thường thiệt hại sau một vụ tai nạn trong buổi biểu diễn tại nhà riêng. Nhưng chỉ vài giờ sau, mọi thứ đã nhanh chóng trở nên nghiêm trọng, như thể một cơn bão truyền thông không thể kiểm soát được đã ập đến. Các tiêu đề báo chí xuất hiện dày đặc với những thông tin gây sốc như nam ca sĩ đòi 50 triệu đô bồi thường, hành động bất ngờ của người bạn thân, hay vụ kiện gây chấn động giữa nghệ sĩ và tỷ phú Mỹ. Những bài viết này không chỉ cung cấp thông tin mà còn đặt ra hàng loạt câu hỏi về mối quan hệ giữa hai bên và lý do đằng sau vụ kiện. Như thường lệ, độc giả vừa tò mò vừa háo hức muốn biết sự thật, nhưng cũng sẵn sàng đưa ra những phán xét chủ quan. Các diễn đàn lớn nhỏ trên mạng xã hội nhanh chóng bùng nổ với đủ loại ý kiến trái chiều. Một số người ủng hộ hành động của anh, cho rằng việc đòi lại công bằng là điều hoàn toàn chính đáng. Tuy nhiên, không ít người lại phản đối, cho rằng trong bất kỳ tình huống nào, hành động kiện một người bạn từng giúp đỡ mình là điều khó có thể chấp nhận. Các bình luận như sao lại kiện người ta chỉ vì một tai nạn không mong muốn, hay hành động này chỉ làm anh mất điểm trong mắt công chúng bắt đầu xuất hiện ngày càng nhiều, đẩy anh vào thế bị động. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Những livestream phân tích từ những người tự xưng là người trong cuộc chỉ càng làm câu chuyện thêm phức tạp. Một số luồng ý kiến cho rằng đây chỉ là chiêu trò truyền thông để thu hút sự chú ý trước một dự án âm nhạc mới. Các MC cố tình làm nóng câu chuyện, khơi gợi sự tò mò của khán giả, khiến mọi thứ trở nên mờ ảo, đầy ẩn ý. Liệu đây có phải là một kế hoạch đã được tính toán trước, hay chỉ đơn giản là sự bồng bột của một nghệ sĩ đang gặp khó khăn trong sự nghiệp? Áp lực từ dư luận không chỉ đến từ người hâm mộ mà còn từ giới truyền thông. Những trang tin tức lớn bắt đầu đào bới lại những scandal cũ, kể nên một bức tranh không mấy tươi sáng về nhân vật chính. Họ nhắc đến những lần anh phát ngôn thiếu kiểm soát, những hành động mà nhiều người cho rằng chỉ là chiêu trò nhằm đánh bóng tên tuổi. Sự kết hợp giữa thông tin cũ và mới khiến hình ảnh của anh càng thêm mờ nhạt trong mắt công chúng. Không chỉ vậy, những nghệ sĩ trong làng giải trí cũng bắt đầu lên tiếng. Dù chỉ là những lời bóng gió, nhưng đủ để tạo nên ảnh hưởng sâu sắc. Những câu nói như "chúng ta cần nhìn nhận lại cách hành xử trong tình bạn" hay "có những giá trị mà tiền bạc không thể nào mua được" bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội như những lời nhắc nhở nhẹ nhàng, nhưng lại vô tình làm tăng thêm gánh nặng truyền thông mà nhân vật chính đang phải gánh chịu. Từ một nghệ sĩ được yêu mến, giờ đây anh lại mang một hình ảnh hoàn toàn khác. Khi mọi việc ngày càng được đào sâu, truyền thông không ngừng xoáy vào chi tiết yêu cầu bồi thường lên đến 50 triệu đô la Mỹ, con số quá lớn, vượt xa mức độ tổn thương mà vụ tai nạn có thể gây ra. Những bài viết này không chỉ đơn thuần cung cấp thông tin, mà còn đặt ra những câu hỏi sâu sắc về đạo đức và mục đích thực sự đằng sau con số đó. Một bài báo tiêu biểu thậm chí đã đặt nghi vấn, phải chăng đây là một cách để tạo áp lực tâm lý lên phía gia đình tỷ phú nhằm đạt được một thỏa thuận có lợi hơn. Những video cắt ép khoảnh khắc tai nạn từ buổi biểu diễn cũng được lan rộng rãi. Những hình ảnh này cho thấy nhân vật chính đứng dậy ngay lập tức sau tai nạn và tiếp tục biểu diễn, thậm chí còn cười nói với những người xung quanh. Cảnh tượng này khiến cho câu hỏi về mức độ nghiêm trọng của chấn thương trở thành một chủ đề tranh cãi gay gắt. Các cộng đồng mạng nhanh chóng chia sẻ những đoạn video này kèm theo những lời chú thích mỉa mai, biến nó thành một hiện tượng truyền thông gây xôn xao.
Truyền thông không chỉ ghi lại sự kiện mà còn như một chiếc kính phóng đại để mọi tình tiết lên mức cao trào. Mỗi chi tiết nhỏ, mỗi lời nói và hành động đều bị soi xét kỹ lưỡng, khiến nhân vật chính dường như đang dần mất kiểm soát câu chuyện của chính mình. Cuộc chiến truyền thông mới chỉ bắt đầu, nhưng những dấu hiệu thất bại đã hiện rõ. Khi cơn bão truyền thông về vụ kiện giữa Đàm Vĩnh Hưng và gia đình tỷ phú G. William còn chưa kịp lắng xuống, làn sóng chỉ trích từ cộng đồng mạng lại nổi lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Hình ảnh của nhân vật chính vốn đã bị tổn thương bởi những scandal trong quá khứ giờ đây bị bao phủ bởi sự ngờ vực, thậm chí là sự phẫn nộ từ công chúng. Mọi chuyện bắt đầu từ những bài đăng phân tích được chia sẻ rộng rãi, cùng những bình luận gay gắt xuất hiện dày đặc không chỉ trên các bài báo chính thống mà còn ở các diễn đàn lớn nhỏ. Người ta bắt đầu đặt câu hỏi về lý do một tai nạn đơn giản lại biến thành một cuộc chiến pháp lý đầy toan tính như vậy. Sự hoài nghi về động cơ thực sự của vụ kiện dần lan rộng và những lời giải thích mà nhân vật chính đưa ra dường như không thể thuyết phục được công chúng. Một số người thậm chí cho rằng đây chỉ là một chiêu trò để tìm lại sự chú ý trong khi sự nghiệp của anh đã phần nào đi xuống. Áp lực từ dư luận không chỉ đến từ những người xa lạ mà còn từ chính những người nổi tiếng. Dù không nhắc trực tiếp đến anh, một số nhân vật có ảnh hưởng cũng công khai chia sẻ quan điểm khiến dư luận thêm nóng bỏng. Một ca sĩ từng rất thân thiết với anh đã viết trên trang cá nhân, có những mối quan hệ cần phải giữ gìn, chứ không phải dùng những toan tính không đáng để phá hủy chúng. Một diễn viên kỳ cựu cũng bình luận rằng, danh tiếng là thứ quý giá, nhưng cách giữ gìn nó mới là điều quan trọng nhất. Những lời bóng gió này, dù không do nhắm vào ai, nhưng với sự nhạy bén của cộng đồng mạng, đã dễ dàng trở thành những chỉ trích ngầm đối với nhân vật chính. Điều đáng nói là những bình luận không chỉ dừng lại ở việc chỉ trích hành động kiện tụng mà còn dần dần khắc sâu thêm vào hình ảnh của anh, khiến mọi thứ trở nên khó lường hơn bao giờ hết. Người ta bắt đầu đào xới lại những câu chuyện đã cũ, những vụ việc gây tranh cãi trong sự nghiệp, những phát ngôn thiếu suy nghĩ mà trước đây đã từng khiến dư luận xôn xao. Những bài viết tổng hợp các scandal trong quá khứ bắt đầu xuất hiện, mang theo những tiêu đề giật gân như những lần nghệ sĩ gây sóng gió, khiến người ta không khỏi đặt câu hỏi, liệu anh ấy đã thực sự thay đổi chưa? Công chúng vốn đã từng cảm thông và dành tình cảm, giờ đây không thể giấu nổi sự thất vọng khi nhận ra rằng những hành động trong hiện tại cứ như thể lặp lại chính sai lầm đã xảy ra trong quá khứ. Cảm giác như một vòng luẩn quẩn không thể thoát ra. Một yếu tố khác làm gia tăng áp lực chính là sự lan tỏa mạnh mẽ của những video và hình ảnh liên quan đến vụ tai nạn. Những cảnh quay từ buổi biểu diễn cho thấy nhân vật chính mặc dù bị thương vẫn tiếp tục di chuyển một cách linh hoạt, đứng vững trên sân khấu và giao lưu với khán giả. Những đoạn video này, sau khi được cắt ghép và chỉnh sửa thành nhiều phiên bản hài hước kèm theo những chú thích mỉa mai như ê mất 3 ngón chân nhưng vẫn diễn cực sung, hay có phải đây là diễn viên thay thế không, nhanh chóng trở thành tâm điểm của mạng xã hội. Chúng tạo nên một loạt meme lan truyền với tốc độ chóng mặt. Đáng chú ý hơn là một số bài đăng của bạn bè, người quen trong giới nghệ sĩ vô tình khiến tình hình càng trở nên phức tạp hơn. Một người bạn cũ, dù không còn thân thiết, đã chia sẻ một câu nói đầy ẩn ý, có những điều chúng ta phải tự chịu trách nhiệm thay vì đổ lỗi cho người khác. Câu nói này lập tức thu hút hàng ngàn lượt thích và bình luận, khiến nhiều người cảm thấy rằng sự kiện này không chỉ đơn thuần là một cuộc chiến pháp lý mà còn là một lời nhắc nhở về lòng tự trọng và cách hành xử của một nghệ sĩ khi đứng trước công chúng. Truyền thông như thường lệ không bỏ lỡ cơ hội để thổi phồng sự việc, khiến mọi thứ càng trở nên phức tạp. Những bài báo phân tích chi tiết vụ kiện, từ con số bồi thường khổng lồ cho đến các lập luận trái chiều, càng khiến dư luận thêm sôi sục. Một tờ báo lớn thậm chí đã đăng tải một bài viết với tiêu đề gây sốc, khi sự thật bị bóp méo bởi những con số đòi bồi thường và những chiêu trò gây chú ý. Bài viết này nhanh chóng trở thành đề tài nóng hổi cho hàng loạt talk show và livestream. Các bình luận từ góc nhìn pháp lý cũng không kém phần căng thẳng. Luật sư đại diện cho gia đình tỷ phú G. William đã đưa ra nhận xét đạm ký, mỗi vụ kiện đều cần sự trung thực và hợp lý. Con số bồi thường lớn đến vậy khiến chúng tôi phải đặt câu hỏi, liệu đây có phải là một hành động hợp pháp hay chỉ là sự tận dụng truyền thông? Lời nói này ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý, khiến công chúng chuyển sự quan tâm từ vụ kiện sang việc phân tích động cơ thực sự đằng sau những hành động này. Trong khi đó, nhân vật chính chọn cách im lặng. Tuy nhiên, chính sự im lặng này lại khiến công chúng càng thêm nghi ngờ. Họ cảm thấy rằng sự im lặng không phải là cách để giải quyết vấn đề, mà là cách để né tránh trách nhiệm. Một người hâm mộ lâu năm đã chia sẻ, tôi từng thần tượng anh, nhưng lần này thật khó để bênh vực. Dường như mỗi ngày trôi qua, niềm tin của khán giả dành cho anh càng bị bào mòn. Điều khiến mọi thứ trở nên khó khăn nhất chính là sự cô lập trong chính giới nghệ sĩ. Những người từng là bạn bè thân thiết giờ đây hoặc im lặng, hoặc ngấm ngầm đứng về phía đối thủ. Sự lạnh nhạt từ đồng nghiệp không chỉ là sự từ chối ủng hộ, mà còn là một đòn giáng mạnh vào lòng tự trọng của bất kỳ ai, đặc biệt là một nghệ sĩ, người vốn sống nhờ sự yêu mến và công nhận của cộng đồng. Áp lực ngày càng gia tăng, dư luận ngày càng gay gắt. Trong mắt công chúng, nhân vật chính không chỉ đang thất bại trong cuộc chiến pháp lý mà còn đang dần mất đi hình ảnh mà anh đã từng xây dựng trong lòng người hâm mộ. Nếu không có một động thái rõ ràng để cứu vãn,
rất có thể sự nghiệp lẫy lừng một thời sẽ mãi chìm trong bóng tối của những lời chỉ trích. Khi cơn bão truyền thông vẫn chưa hạ nhiệt, một điều đáng lo ngại hơn đang dần diễn ra, sự cô lập trong chính giới nghệ sĩ. Một người đã xây dựng sự nghiệp gần 3 thập kỷ, từng có mối quan hệ thân thiết với không ít đồng nghiệp, giờ đây lại đứng trước sự im lặng hay sự quay lưng của những người từng coi mình là bạn. Những mối quan hệ đã từng vững chắc giờ đây dường như đã tan biến, để lại một khoảng trống lạnh lẽo, một nỗi cô đơn không thể nào che giấu. Những người từng bên cạnh anh trong thời gian đầu đã không ít lần lên tiếng bảo vệ, nhưng theo thời gian, sự ủng hộ ấy dần mờ nhạt như làn sóng đã không còn mạnh mẽ. Một vài người chọn cách im lặng, không nhúng tay vào những ồn ào, trong khi một số khác bắt đầu bày tỏ những quan điểm trái chiều, chỉ trích những hành động mà họ cho là thiếu suy nghĩ. Những chia sẻ từ những đồng nghiệp trước đây như hành động của bạn không chỉ ảnh hưởng đến bản thân mà còn làm xấu đi hình ảnh của cả ngành giải trí, hay đây không phải là cách chúng ta nên làm với những người từng giúp đỡ mình ngày càng xuất hiện nhiều trên các trang cá nhân như một lời cảnh báo không mấy nhẹ nhàng. Câu chuyện trở nên căng thẳng hơn khi một nghệ sĩ lớn tuổi, người đã từng là bạn thân thiết, bất ngờ chia sẻ trên một chương trình truyền hình rằng tôi không hiểu tại sao mọi chuyện lại đi xa đến mức này. Đôi khi chúng ta cần học cách giải quyết vấn đề trong âm thầm, thay vì phơi bày tất cả ra ánh sáng. Những lời tưởng chừng như vô hại này lại như một đòn chí mạng, khiến công chúng không khỏi đặt câu hỏi về đạo đức và cách ứng xử của nhân vật chính. Dường như không chỉ có những cuộc đối thoại công khai, mà chính những sự kiện trong giới giải trí cũng trở thành nơi mà dư luận nhận ra sự xa cách rõ rệt. Một buổi họp báo gần đây, khi tên anh được nhắc đến, cả căn phòng bỗng im lặng đến lạ kỳ. Không còn những tràng vỗ tay, không còn những lời khen ngợi như trước đây. Thậm chí, những đồng nghiệp trước kia, những người đã từng sát cánh bên anh, giờ đây lại cố tình tránh né ánh mắt khi chạm mặt. Sự lạnh nhạt ấy tuy không thành lời nhưng lại như một nhát dao vô hình cắt đứt những sợi dây liên kết mong manh còn sót lại giữa anh và giới giải trí. Một ca sĩ trẻ, người từng được anh dìu dắt vào nghề, cũng bất ngờ đăng một dòng trạng thái đầy ẩn ý. Sự nghiệp là quan trọng, nhưng các bạn giữ gìn mối quan hệ cũng quan trọng không kém. Dòng chia sẻ này nhanh chóng nhận được sự ủng hộ từ đông đảo khán giả và đồng nghiệp, như một lời nhắc nhở rằng trong mắt nhiều người, nhân vật chính đã sai lầm khi đặt lợi ích cá nhân lên trên tất cả. Tuy nhiên, điều khiến mọi thứ trở nên đáng buồn hơn không phải chỉ là sự xa lánh, mà còn là những lời bình phẩm đầy ám chỉ từ chính những người từng thân thiết với anh. Một nhạc sĩ nổi tiếng, từng hợp tác với anh trong nhiều dự án lớn, thẳng thắn nói trong một chương trình phỏng vấn, tôi nghĩ rằng đôi khi nghệ sĩ chúng ta cần biết giới hạn của mình. Không phải chuyện gì cũng có thể giải quyết bằng pháp lý, đặc biệt khi nó liên quan đến tình bạn. Những lời này dù không nêu tên cụ thể, nhưng ai cũng hiểu rõ nó đang nhắm vào ai. Giữa làn sóng cô lập ngày càng lớn, nhân vật chính dường như đã mất đi chỗ dựa quan trọng nhất, sự hỗ trợ từ đồng nghiệp. Không còn những buổi gặp gỡ thân mật, không còn những lời khích lệ động viên trước mỗi dự án mới. Thay vào đó là những ánh nhìn thờ ơ, những lời nói bóng gió và sự vắng mặt của anh trong các sự kiện quan trọng. Áp lực từ giới nghệ sĩ không chỉ ảnh hưởng đến mối quan hệ cá nhân mà còn trực tiếp tác động đến sự nghiệp của anh. Một sự kiện âm nhạc lớn, trước đây từng có ý định mời anh biểu diễn, giờ đây đã thay thế anh bằng một nghệ sĩ khác để tránh rủi ro. Một nhãn hàng nổi tiếng từng hợp tác với anh cũng âm thầm gỡ bỏ hình ảnh của anh khỏi chiến dịch quảng cáo. Dù những thay đổi này không được công khai lý giải, nhưng ai cũng hiểu rằng chúng bắt nguồn từ làn sóng chỉ trích và áp lực từ phía công chúng. Trong bối cảnh đó, nhân vật chính lại tiếp tục giữ im lặng, như thể đang cố gắng tìm cách đối diện với cơn sóng dữ. Nhưng sự im lặng này lại không giúp xoa dịu tình hình. Ngược lại, nó chỉ khiến dư luận thêm tò mò và các đồng nghiệp ngày càng xa cách hơn. Một đạo diễn nổi tiếng trong giới đã thẳng thắn nhận xét, sự im lặng không phải lúc nào cũng là vàng. Trong trường hợp này, nó chỉ khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Nhưng liệu sự cô lập này có phải là dấu chấm hết? Một số người cho rằng nếu anh có thể thay đổi cách ứng xử, lên tiếng xin lỗi công khai và sửa chữa những sai lầm, có lẽ cánh cửa hòa giải vẫn chưa hoàn toàn khép lại. Dẫu vậy, sự thật không thể che giấu, và điều này đòi hỏi anh phải có đủ dũng khí và sự chân thành, hai yếu tố mà hiện tại dư luận vẫn chưa thể nhìn thấy ở anh. Sự cô lập mà anh phải đối mặt trong giới nghệ sĩ không chỉ là hệ quả trực tiếp của vụ kiện, mà còn là một lời cảnh báo nghiêm khắc về giá trị của các mối quan hệ và cách mà một nghệ sĩ cần phải gìn giữ hình ảnh của mình trong mắt công chúng. Không chỉ thất bại về mặt truyền thông, anh còn đánh mất sự kết nối quý giá với những người bạn, những đồng đội đã từng kề vai sát cánh. Vậy liệu anh có thể tìm lại được chính mình giữa những ánh mắt lạnh lùng thờ ơ, khi mà làn sóng chỉ trích từ công chúng và sự lạnh nhạt từ giới nghệ sĩ đang lên đến đỉnh điểm? Nhân vật chính đứng trước một lựa chọn đầy khó khăn, tiếp tục theo đuổi vụ kiện hay lặng lẽ rút lui. Đây không chỉ là một quyết định pháp lý, mà còn là một cách để anh cứu vãn danh tiếng đã bị sứt mẻ nghiêm trọng. Những ngày đầu khi vụ kiện được công khai, anh xuất hiện trước truyền thông với vẻ tự tin quen thuộc, như thể muốn khẳng định rằng mình hoàn toàn có lý. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, áp lực từ truyền thông lẫn mạng xã hội ngày càng đè nặng, khiến sự tự tin ấy dần tan biến.
Những người đã từng ủng hộ anh giờ đây bắt đầu nghi ngờ, đặt câu hỏi về động cơ thực sự của anh. Những bài báo, những cuộc thảo luận, đặc biệt là những phân tích pháp lý từ các chuyên gia nổi tiếng đã chỉ ra những lỗ hổng lớn trong lập luận của anh, khiến dư luận càng thêm gay gắt. Một ngày nọ, một bài viết phân tích chi tiết xuất hiện trên các trang tin lớn, chỉ ra rằng số tiền bồi thường khổng lồ mà anh yêu cầu là hoàn toàn không hợp lý trong bối cảnh pháp lý của Mỹ. Bài viết này nhanh chóng lan truyền, trở thành chủ đề nóng thu hút hàng ngàn bình luận. Nhiều người cho rằng thay vì tìm kiếm sự công bằng, vụ kiện này chỉ là một chiêu trò nhằm thu hút sự chú ý, một điều mà công chúng không thể nào chấp nhận. Cùng lúc đó, phía đối thủ, tỷ phú William cũng không ngồi yên. Những tuyên bố từ đội ngũ pháp lý của ông nhanh chóng được công khai trên báo chí, thể hiện sự kiên quyết không nhượng bộ. Một luật sư trong đội ngũ phát biểu, "Chúng tôi tin rằng vụ kiện này không dựa trên sự thật và là sự lạm dụng hệ thống pháp luật." Những lời này nhanh chóng trở thành một tiêu đề lớn, khẳng định rằng phía tỷ phú không chỉ phòng thủ, mà còn sẵn sàng phản công mạnh mẽ. Trước tình thế ngày càng căng thẳng, một số nguồn tin bên lề cho biết anh đã bắt đầu cân nhắc rút đơn kiện từ nhiều tuần trước. Nhưng chính lòng tự trọng và niềm kiêu hãnh đã ngăn cản anh đưa ra quyết định đó. Là một người từng vượt qua không ít sóng gió trong sự nghiệp, việc rút lui với anh chẳng khác nào thừa nhận thất bại. Nhưng giờ đây, khi áp lực ngày càng lớn, anh buộc phải đối diện với thực tế rằng nếu tiếp tục vụ kiện, không chỉ danh tiếng mà sự nghiệp của anh cũng sẽ bị đẩy đến bờ vực sụp đổ hoàn toàn. Quyết định cuối cùng được đưa ra trong một buổi gặp mặt kín giữa anh và đội ngũ luật sư. Một người trong cuộc tiết lộ rằng anh đã dành hàng giờ đồng hồ để nghe những phân tích chi tiết về khả năng thắng thua cũng như những hậu quả nếu tiếp tục vụ kiện. "Chúng ta không thể thắng trong cuộc chiến này. Công chúng đã quay lưng. Đây không chỉ là vấn đề pháp lý, mà còn là cuộc chiến về hình ảnh và ở điểm này, chúng ta đã thua", một luật sư thẳng thắn nhận định. Sau buổi họp, anh trở về nhà và dành cả đêm suy nghĩ. Những dòng tin nhắn từ bạn bè, gia đình và cả những người hâm mộ trung thành vẫn liên tục gửi đến để động viên anh. Nhưng trong lòng anh biết rõ sự ủng hộ ấy không còn đủ sức để xoay chuyển tình thế. Khi mặt trời mọc, anh đưa ra quyết định cuối cùng, rút đơn kiện. Tin tức về việc anh rút đơn kiện được công bố một cách lặng lẽ, không có bất kỳ buổi họp báo hay phát ngôn chính thức nào. Một vài dòng thông báo ngắn gọn từ luật sư của anh gửi đến truyền thông xác nhận rằng phía anh đã quyết định rút đơn để tập trung vào các dự án nghệ thuật và cuộc sống cá nhân. Tuy nhiên, dư luận không dễ dàng chấp nhận lời giải thích này. Những nghi vấn xoay quanh lý do thực sự của việc rút lui tiếp tục trở thành đề tài nóng hổi, khiến câu chuyện vẫn không ngừng được xới lên như một vết thương chưa lành trong tâm trí công chúng. Một nhà báo kỳ cựu đã nhận xét trên trang cá nhân rằng việc rút đơn kiện không có nghĩa là câu chuyện kết thúc, mà chỉ đơn giản là một minh chứng cho thấy cuộc chiến này đã được tính toán sai ngay từ đầu. Trong khi đó, một talk show nổi tiếng thẳng thắn bình luận, liệu đây có phải là sự khôn ngoan muộn màng hay chỉ là một cách để tránh những hậu quả pháp lý nghiêm trọng hơn? Tuy nhiên, không phải ai cũng chỉ trích. Một số người hâm mộ trung thành đã bày tỏ sự cảm thông và hy vọng rằng anh sẽ sớm vượt qua khó khăn. "Chúng tôi vẫn tin rằng anh có thể trở lại mạnh mẽ hơn", một bình luận để lại trên trang cá nhân của anh đã nhận được hàng ngàn lượt thích. Dẫu vậy, con số này vẫn không thể so sánh với làn sóng chỉ trích đang bủa vây. Quyết định rút lui, dù đúng đắn, lại để lại một dư vị cay đắng khó phai. Đối với một nghệ sĩ, việc mất đi sự ủng hộ của công chúng còn đau đớn hơn bất kỳ thất bại nào trên sân khấu. Trong một khoảnh khắc yếu lòng, anh đã thừa nhận với một người bạn thân rằng, "Tôi không sợ thất bại pháp lý. Tôi chỉ sợ rằng mình sẽ không bao giờ lấy lại được niềm tin của mọi người." Câu chuyện về việc rút lui không chỉ dừng lại ở khía cạnh pháp lý, mà còn là một bài học sâu sắc về giá trị của sự khiêm tốn và cách đối diện với dư luận. Một người từng đứng trên đỉnh cao, giờ đây phải học cách bước chậm lại, chấp nhận những sai lầm và tìm cách làm lại từ đầu. Nhưng liệu anh có thể vượt qua sóng gió này để tái sinh hay không? Điều đó vẫn là một câu hỏi lớn. Sau quyết định rút lui đầy cay đắng, Mr. Đàm bước vào một giai đoạn chuyển giao đầy thử thách. Rời xa ánh hào quang của sân khấu, anh bắt đầu hành trình tìm lại chính mình. Nhưng giữa áp lực dư luận và sự quay lưng từ những người từng thân thiết, liệu có còn con đường nào để anh trở lại với hình ảnh mà công chúng từng yêu mến? Sau quyết định rút lui đầy cay đắng, nhân vật chính bước vào một giai đoạn chuyển giao đầy thử thách. Rời xa ánh hào quang của sân khấu, anh bắt đầu hành trình tìm lại chính mình. Nhưng giữa áp lực dư luận và sự quay lưng từ những người từng thân thiết, liệu có còn con đường nào để anh trở lại với hình ảnh mà công chúng từng yêu mến? Ngay sau thông báo rút đơn kiện, anh chọn cách biến mất khỏi mạng xã hội. Những bài đăng từng dày đặc trên các nền tảng giờ đây đột ngột im lặng. Không còn những hình ảnh hào nhoáng, không còn những lời nói bóng gió hay tuyên bố đầy tự tin. Thay vào đó là một sự yên lặng bao trùm, như thể anh đang tự vấn lại mọi thứ và tìm cách tránh xa ánh mắt soi mói của truyền thông. Anh dành phần lớn thời gian ở một vùng ngoại ô yên bình, nơi không ai nhận ra anh. Tại đây, anh tìm đến sự hỗ trợ của những người bạn thân thiết, những người không chỉ hiểu anh mà còn đủ mạnh mẽ để giúp anh nhìn thẳng vào những sai lầm.
Một người bạn lâu năm, cũng là một nghệ sĩ kỳ cựu, đã nói với anh, đôi khi mất tất cả là cách duy nhất để tìm thấy giá trị thực sự trong cuộc sống. Trong khoảng thời gian này, anh bắt đầu viết nhật ký, một thói quen anh từng bỏ quên suốt nhiều năm. Những trang giấy trắng nhanh chóng được lấp đầy bằng những suy nghĩ và cảm xúc hỗn độn. Anh viết về áp lực của danh vọng, về những mối quan hệ từng là nguồn cảm hứng nhưng nay đã tan vỡ, và về nỗi sợ hãi khi đối mặt với sự thật. Những dòng chữ ấy không chỉ là cách để anh giải tỏa, mà còn là cách để anh tìm lại sự cân bằng trong tâm hồn. Tuy nhiên, sự im lặng không thể kéo dài mãi. Để lấy lại niềm tin của công chúng, anh hiểu rằng mình cần phải hành động. Nhưng thay vì chọn một chiến lược hào nhoáng, anh quyết định bắt đầu từ những điều nhỏ bé nhất. Một buổi sáng, anh gửi một bức thư tay đến một trung tâm từ thiện, nơi từng bị ảnh hưởng bởi những tranh cãi xoay quanh tên tuổi của anh. Trong thư, anh bày tỏ sự hối hận sâu sắc vì đã để những rắc rối cá nhân làm tổn hại đến các tổ chức đáng quý. Kèm theo bức thư là một khoản đóng góp âm thầm, không tên, không hình ảnh, không cần ai biết. Đây là khởi đầu cho một chuỗi những hành động ý nghĩa. Anh tham gia vào các hoạt động cộng đồng, nhưng thay vì đứng trên sân khấu như trước đây, anh chọn cách hòa mình vào đám đông. Tại một chương trình từ thiện tổ chức ở miền Trung, anh đã lặng lẽ đứng trong hàng phát quà cho trẻ em nghèo mà không ai nhận ra. Một người chứng kiến đã viết trên mạng xã hội, tôi không thể tin rằng đó là anh ấy. Anh không nói nhiều, chỉ cười và làm công việc của mình như bất kỳ ai khác. Những hành động này không được công khai, nhưng những ai nhận ra anh đều cảm thấy sự thay đổi rõ rệt. Họ kể lại rằng anh không còn cái vẻ kiêu hãnh ngày nào, mà thay vào đó là một sự giản dị và chân thành. Dần dần, những câu chuyện ấy lan truyền, tạo nên một hình ảnh mới về anh, một nghệ sĩ biết đứng dậy sau vấp ngã. Bên cạnh việc làm từ thiện, anh cũng bắt đầu trở lại với âm nhạc, nhưng không phải bằng cách tổ chức những live show hoành tráng như trước đây. Thay vào đó, anh tập trung vào việc sáng tác những bài hát mới. Những bài hát của anh giờ đây mang nhiều tâm sự hơn, không còn những giai điệu bắt tai thuần túy, mà thay vào đó là những ca từ đầy cảm xúc, như muốn gửi gắm một phần câu chuyện của chính mình. Một bài hát với tựa đề Bước qua lỗi lầm nhanh chóng nhận được sự yêu mến từ khán giả, đánh dấu sự trở lại đầy cảm xúc của anh trên con đường nghệ thuật. Tuy nhiên, hành trình này không hề dễ dàng. Mỗi khi xuất hiện trước công chúng, anh vẫn phải đối mặt với những ánh mắt nghi ngại và những câu hỏi khó chịu từ truyền thông. Một lần, trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi về những gì đã xảy ra, anh thẳng thắn trả lời, tôi không thể thay đổi quá khứ, nhưng tôi có thể học cách sống tốt hơn từ những sai lầm. Câu trả lời ấy, dù giản đơn, nhưng lại như một lời tuyên ngôn đầy mạnh mẽ. Nếu bạn thấy video này thú vị và ý nghĩa, đừng quên ấn like để ủng hộ mình nhé. Và nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã luôn đồng hành cùng mình.